Review bàn phím Common Quick M5. Chào các bạn, mình là Kenki đây. Hôm nay mình sẽ đánh giá nhanh và sao test cho anh em con hàng M5 này nhé. Với mức giá loanh quanh 1,8 triệu. Các bạn sẽ có chiếc kit nhôm CNC siêu nạc, cảm giác có gọn gàng, nhưng hai chiếc sờ quýt đặt ở hai bộ sờ tab bên cụm numpad chưa được đặt ngang, nên hơi khó khăn khi tháo gỡ. Mời các bạn nghe sao test và đánh giá.